Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với Tơ Cư VN Meta Team. Vậy là mùa camera mới lại sắp bắt đầu. Series Santa năm nay cũng đã đi hơn một nửa của hành trình của mình. Đồng thời chúng ta không thể không nhắc tới Ultra Series. Và sau hơn một tháng phát sóng thì hôm nay nhóm sẽ khởi động lại loạt clip giới thiệu về sản phẩm đồ chơi đến từ Ultraman Ruby. Và nhân vật chính đầu tiên của chúng ta ngày hôm nay đó chính là DX Ruby Gyro. Đầu tiên, như thường lệ thì chúng ta sẽ xem xét tổng quan về phần hộp của sản phẩm trước. Hộp được đóng gói khá nhỏ gọn và cũng không nặng lắm. So với những năm gần đây thì có vẻ như hộp dày hơn rất là nhiều. Ở mặt trước của hộp chúng ta có thể thấy rõ nhất ở phần trung tâm chính là hình ảnh bắt mắt của sản phẩm bên trong. Phần background của hộp là sự kết hợp giữa hai gam màu xanh đỏ của Offspring và design phân mảng màu theo chiều xéo của Z-Riser năm ngoái. Ngoài ra ở hai góc hộp chúng ta có thể thấy được hình ảnh của Ultraman Rosso Flame tương ứng với màu lửa đỏ và Ultraman Blue Aqua tương ứng với màu nước. Bên dưới vẫn như thường lệ có tên sản phẩm DX Ruby Gyro, ký hiệu, âm thanh và đèn, logo của Bandai, logo của Subaraya, logo series và thêm một logo nữa của Ruby Redstone series. Mặt hộp bên trên có bố cục hình ảnh cực kỳ đẹp của sản phẩm bên trong, Rosso và Blue ở hai form Flame và Aqua. Tên sản phẩm cũng được viết bằng tiếng Anh. Và chắc chắn rằng nhiều bạn Việt Nam khá hiếu kỳ với tên gọi của series năm nay, đọc làm sao cho đúng, cho chuẩn, bla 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 bla. Nhưng thực chất theo cá nhân mình cảm nhận thì đọc như thế nào cũng được, miễn sao cho thuận miệng và để tiện giới thiệu trôi chảy cho các bạn nghe là được. Ultraman Ruby, Rubu hay là AB gì cũng được. Ở hai mặt bên là hình ảnh của Rosso và Blue với các Redstone tương ứng. Mặt sau là toàn bộ tính năng của sản phẩm bên trong và các bạn lưu ý Ruby Gyro sử dụng tới 3 cục pin nhé. Và sau khi mở hộp, sản phẩm của chúng ta sẽ bao gồm Ruby Gyro, Taro và Ginga Redstone. Đầu tiên là Ruby Gyro với tông màu chủ đạo là đen và xanh thiên thanh. Một số chi tiết khác có màu nổi bật như màu vàng gold, silver, xám hoặc là xanh đỏ metallic. Về hình dáng, sản phẩm trông khá mới lạ, nhìn rất giống như một chiếc đĩa đồng mà các nhà tư tế hay sử dụng dơ lên trong các nghi lễ cổ xưa. Ruby Gyro sở hữu cho mình một số chi tiết tạo hình nổi bật quen thuộc, ví dụ như phần ngọc ở đây khá giống với viên ngọc trên cây Giga Finalizer của Ultraman Z Ultimate Final. Ngoài ra chi tiết màu silver ở đây gợi cho chúng ta liên tưởng đến tạo hình Zero Slugger của Ultraman Zero. Vòng tròn màu đen bao quanh lấy vùng màu trắng có biểu tượng Ultraman ở trung tâm, rất giống với bố cục trên thanh Orb Caliber. Tất cả các nguyên tố bao quanh lấy biểu tượng của Offspring của Ultraman Orb, vân vân. Phần tay cầm cũng vậy, tạo cảm giác cầm Ruby Gyro trên tay cũng khá nhỏ gọn và không quá nặng. Nếu mà so sánh thì sức của các em nhỏ cầm cái này có vẻ như thoải mái hơn Offspring và Z-Riser rất là nhiều. Thứ nhất là thiết bị có hai tay cầm hai bên, các em có thể cầm bằng hai tay. Thứ hai là phần này làm khá rộng rãi, 20 mấy tuổi như mình thì vẫn có thể xỏ hết các ngón tay vào. Đây là một điểm cộng sáng giá của sản phẩm, tạo cho người chơi cảm giác thân thiện, dễ chịu, không gò bó. Từ đó có thể thấy rõ thiết bị biến hình của Ultra Series được thay đổi, phát triển và tiến bộ qua từng năm. Tuy nhiên, điểm vừa hay vừa chưa tốt ở chi tiết tạo hình đó chính là phần trung tâm. Nhìn vào khá lộ liễu, các em nhỏ chơi lâu năm cũng dư sức biết được cơ chế hoạt động âm thanh và đèn năm nay ra sao. Và tạm gác lại Ruby Gyro, bây giờ chúng ta sẽ lướt sơ về phần Ruby Redstone. Như lúc nãy Kyo đã có giới thiệu thì đi kèm lần này chúng ta sẽ có Taro và Ginga Redstone. Đây cũng chính là hai Redstone cho ra hai form cơ bản của anh em Rosso và Blue. Cả hai có tạo hình giống nhau, trông khá đẹp mắt và cực kỳ đơn giản. Thiết kế nhìn khá giống với đồng xu hơn là Redstone. Nhìn từ phía trước, ta có thể thấy rất rõ hình ảnh và tên của các Ultraman. Phần tên được viết theo kiểu Ultra Size. Phần viền của Redstone cũng được làm từ nhựa clear trong suốt với các chi tiết khắc nổi bên trên, trông rất đẹp và độc đáo. Ở mặt sau bỏ qua các chốt lẫy để kích hoạt âm thanh, mỗi Redstone đều có 3 bắt sừng làm từ nhựa màu trong suốt. Nếu muốn sử dụng ở chế độ Rosso, chúng ta mở hai sừng hai bên, còn muốn biến thành Blue, chúng ta mở sừng ở giữa. Các bắt sừng được tích hợp lò xo nên khi mở sừng sẽ tự động bung lên, tạo cảm giác rất thích thú. Đặc biệt phần background nền được thiết kế đồng bộ với hán tự bên dưới để làm nổi bật lên đặc tính của viên Redstone. Cụ thể, ở Taro Redstone chúng ta có thể thấy được nền lửa phía sau ứng với chữ He, tức là hỏa, giúp cho hai anh em có thể biến thành Ultraman ở dạng Flame. Còn Ginga có background dòng nước chuyển động phía sau ứng với chữ Mizu, tức là thủy, giúp cho hai anh em có thể biến thành Ultraman ở dạng Aqua. Ruby Redstone năm nay có hình dáng và kích thước hoàn toàn khác so với Atom của năm ngoái. Ý tưởng này hoàn toàn sao nấu lại từ Ultra Fusion Card, do đó có nhiều ý kiến cho rằng Ultraman Ruby là phần 2 của Ultraman Orb. Mình thấy điều này hoàn toàn đúng. Tuy Redstone có sử dụng phông hán tự khác so với Ultra Fusion Card, nhưng vẫn rất khó hiểu tại sao trên Redstone lại có hình ảnh của Ultraman tiền nhiệm. Phải chăng là mượn sức mạnh của họ hay đơn giản chỉ là thiết kế cho vui mắt mà thôi. Mình nghĩ đây cũng là một bài toán khó cho các nhà thiết kế vì item sưu tầm của Ultra Series qua các năm cũng chỉ có bao nhiêu đó mà thôi.
Với một chuỗi lịch sử lâu dài như vậy, để thế hệ sau có thể tìm hiểu và biết đến các Ultraman thời trước là điều rất khó. Do đó, việc Ruby Riston khoác lên mình hình ảnh của các Ultraman tiền nhiệm là một điều hết sức dễ hiểu. Còn về mối quan hệ giữa hình tượng Ultraman và hán tự trên Riston thì chúng ta tạm gác qua một bên nhé. Về cách chơi của Ruby Gyro thì cũng không quá đổi phức tạp. Chúng ta chỉ cần chọn Riston mà mình thích, gắn vào thiết bị và sau đó kéo tay cầm hai bên là hoàn tất. Chủ yếu âm thanh và màu sắc cho ra sẽ khác nhau và tuân thủ theo một số quy tắc nhất định. Và bây giờ mình sẽ thao tác hướng dẫn cụ thể hai phân cơ bản của Rosso và Blue nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ mở công tắc lên. Đèn ở phần trung tâm sẽ sáng lên và có vẻ như năm nay chúng ta sẽ không có âm đọc tên của Ruby Gyro. Mình sẽ bắt đầu với Ultraman Rosso Flame. Chúng ta sẽ sử dụng Taro Riston 2 sừng. Khi gắn vào, Gyro sẽ đọc tên Ultraman Taro kèm theo hiệu ứng lửa bừng cháy. Đèn sẽ chuyển sang màu xanh và màu vàng, âm chờ standby. Và bây giờ mình sẽ kéo phần tay cầm. Sau khi kéo phần tay cầm đúng 3 lần, phần đèn bên trong sẽ thay đổi theo và đèn hiệu ứng cũng vậy. Thực hiện thao tác này lần nữa, chúng ta sẽ có âm tất sát, đó là Flame Fear Shuttle. Với Ultraman Blue Aqua, chúng ta sẽ sử dụng Ginga Riston 1 sừng và thực hiện các bước trên. Gyro cũng sẽ đọc Ultraman Ginga với hiệu ứng nước văng tung tóe, đèn cũng sẽ chuyển sang màu xanh và vàng, âm thanh chờ standby. Bây giờ kéo tay cầm. Như các bạn có thể thấy, màu đèn sẽ thay đổi kèm theo âm hiệu ứng biến hình của Blue. Và tất sát sẽ là Aqua Stream. Và như các bạn có thể thấy, về mặt âm thanh của Gyro thì không có gì quá nổi bật. Tuy nhiên về phần màu sắc hiển thị lại cho ra rất tốt. Đây cũng chính là điều đã tạo nên sức hút cho sản phẩm. Riêng về phần đèn thì bạn nào biết về kỹ thuật phơi sáng sẽ biết rõ về điều này nhé. Có vẻ như sức mạnh của Riston được bao quanh bởi ánh sáng của các vì sao, cũng tương ứng với các chiến binh ánh sáng của chúng ta. Ruby Gyro cũng có một số quy tắc đặc biệt thú vị đặc trưng cho riêng mình. Thứ nhất là cơ chế vòng lặp âm thanh, tức là khi các bạn vừa chơi xong kill tất sát, nếu kéo tay cầm một lượt nữa thì Gyro sẽ tự động trả về hiệu ứng biến hình. Các bạn cứ kéo thì âm thanh sẽ mãi luân phiên như vậy mà thôi. Thứ hai, việc biến thành Rosso hoặc Blue được quy định rõ ràng theo số sừng mà chúng ta sử dụng, và đương nhiên cả hai sẽ có âm thanh hiệu ứng biến hình riêng biệt khác nhau. Điều thứ ba đó chính là âm thanh biến hình của các form, chính là các bản remix của nhau. Ví dụ như Rosso Aqua, hiệu ứng biến hình cho ra sẽ giống với lại Rosso Flame, tuy nhiên giai điệu sẽ được remix đi một tí. Rosso Flame thì hừng hực âm hưởng hùng dũng của lửa, thì Rosso Aqua lại có giai điệu đó nhưng tươi mát hơn. Điểm thứ tư đó chính là trước hiệu ứng biến hình của Rosso và Blue, chúng ta sẽ nghe được một đoạn âm thanh hiệu ứng biến hình của Ultraman mà Riston nó đại diện. Ví dụ như ở đây là Taro, ở đây là Ginga. Và cuối cùng, do Ruby Gyro sử dụng cơ chế bánh đà xoay nên nhiều khi kéo, phần đĩa bên trong sẽ không xoay, sẽ không cho ra hiệu ứng thị giác đẹp mắt. Tuy nhiên phần này thì mình thấy rất là dễ hiểu. Nếu như xài cơ chế bánh răng thì khi kéo và trả về rất dễ bị gãy bánh răng bên trong. Có thể thấy nhà sản xuất đã mạnh dạn thay đổi và thử nghiệm một số cải tiến mới cho sản phẩm đồ chơi của Ultra Series. Bỏ hẳn gimmick độc mã đặc trưng từ những năm 2012 tới nay. Thay vào đó là sử dụng tổ hợp chốt lẫy tương tự như các sản phẩm đồ chơi của Kamen Rider Series. Hay gần đây hơn đó chính là DX Kinso của năm rồi. Thao tác chơi không quá độ phức tạp, cơ chế đèn lại rất bắt mắt, âm thanh cho ra to rõ, không bị re. Item sưu tầm năm nay trông khá đơn giản mà lại đẹp. Màu sắc tươi sáng hơn hẳn, thoát ly khỏi các gam màu cũ kỹ đậm chất u tối đặc trưng cho Ultra Series. Nhược điểm duy nhất chính là cơ chế kéo xoay không hoạt động hoàn hảo cho lắm, nhưng suy cho cùng, sản phẩm cũng khá ổn.
Nếu các bạn là một fan chân chính thì chắc chắn phải tạo cho mình một cái Ribbon Gyro. Và điều cuối cùng mà mình muốn các bạn lưu ý kỹ khi chơi đó chính là mặt trước của Redstone được thiết kế lồi lên, cực kỳ dễ chày. Bạn nào mà có móng tay dài hoặc là chơi không kỹ để úp mặt Redstone xuống là chày nát như chơi. Và đó là những gì mà nhóm muốn chia sẻ các bạn trong clip đầu tiên giới thiệu về các sản phẩm đồ chơi đến từ series Ultraman Ruby. Đừng quên bấm like và subscribe cũng như ủng hộ nhóm nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau. Trời ơi, trời ơi.